Xin tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một cái bông hoa như thế này cùng một chiếc lá hình trái tim dùng để trang trí nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình là 45 mũi bính nhé. Một, 2, 3, 4, 5. Tương tự như vậy các bạn móc cho đến khi mình được 45 mũi bính nhé. Hàng thứ nhất các bạn sẽ bỏ qua 4 mũi bính giúp mình. 1, 2, 3 và 4. Mình sẽ móc từ mũi thứ 5. Các bạn sẽ móc một mũi kép. Sau đó thì họa tiết sẽ lặp lại nhé. Đó là một mũi bính, bỏ qua một mũi bính, móc vào chân bính tiếp theo, một mũi kép, một bính, bỏ qua một mũi, móc một kép, một bính, bỏ qua một, móc một. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Hết hàng thứ nhất thì mình sẽ có 21 mũi, 21 cái ô trống như thế này ạ. Ở hàng thứ hai thì mình sẽ chia thành 3 phần, 3 khoảng với 3 họa tiết khác nhau ạ. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình là 3 mũi bính ạ. Quay đầu. Các bạn sẽ móc là một mũi kép này vào khoảng trống một bính này. Sau đó một mũi kép và mũi kép. Và lặp lại như vậy đến khi nào mà mình đếm được 13 mũi kép, không tính cái 3 mũi bính bắt đầu này ạ, thì các bạn sẽ cứ móc một mũi kép vào khoảng trống, một mũi kép vào đây, vào khoảng trống, mũi kép vào mũi kép, và lặp lại như vậy nhá. Dạ, các mình sẽ đếm nhá, tính từ cái mũi kép đầu tiên này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 và 13. Đến đây mình sẽ đi 2 mũi bính và một mũi đơn vào cái mũi kép này là sẽ xong cái phần họa tiết thứ nhất trên cái hàng 2 này. Sang phần họa tiết thứ hai thì mình sẽ đi là 6 mũi bính. Sau đó một đơn vào khoảng trống một bính, 6 mũi bính, một đơn và mũi kép. Mình sẽ lặp lại như thế này, cứ một đơn và 6 bính, một đơn vào khoảng trống một bính, 6 bính, một đơn vào mũi kép. Các bạn lặp lại thêm 6 lần nữa, tức là mình sẽ có 12 cái cánh như thế này ạ. Phần họa tiết thứ hai đây ạ. Một cánh này, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 và 12 nhé. Như thế này ạ. Phần họa tiết thứ ba, các bạn sẽ cũng móc cánh hoa lớn hơn, 7 cánh ạ, thì mình sẽ bắt đầu là 3 mũi bính ạ. Các bạn sẽ móc mũi kép đôi nhá, quấn 2 vòng quanh kim xuống khoảng trống một bính này. 2 mũi nữa như vậy vào khoảng trống này. Mình sẽ có 3 mũi kép đôi vào khoảng trống một bính. Các bạn sẽ đi 3 mũi bính, một đơn và mũi kép tiếp. Sau đó là 3 mũi bính, khoảng trống một bính này, mũi kép đôi. 1, 2, 3, 3 mũi bính, một mũi đơn và mũi kép. Cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại
thêm 5 cánh nữa, mình sẽ có 7 cánh ạ. Sau khi xong thì mình sẽ có là 1 này, 2 này, 3, 4, 5, 6 và 7 ạ. 7 cánh hoa. Các bạn sẽ móc 3 mũi trượt vào 3 cái mũi bính này nhé. 1, 2, 3. Các bạn cắt chỉ và mình để dài một chút để mình còn sử dụng để khâu ạ. Sau tất cả thì mình sẽ được như thế này. Thì các bạn sẽ tiến hành, đây ạ, mình sẽ quấn nó lại như thế này để ra hình bông hoa nhé. Đây mình sẽ có bông hoa như thế này. Các bạn sẽ sử dụng kim khâu để mình cố định. Đấy, cái cánh cuối này các bạn xếp để cho nó nối tiếp với cái cánh đầu tiên nhé, cái cánh to ấy. Rồi sau đó thì các bạn sẽ khâu xuyên qua cái bông hoa này. Mình sẽ khâu nhiều lần để cố định lại cái vị trí của hoa nhé. Các bạn cứ khâu như thế này. Sau đó thì mình sẽ giấu chỉ thừa đi là được ạ. Cả cái đầu chỉ lúc bắt đầu này ạ. Chiếc lá này cũng nhỏ nên mình móc cũng rất là đơn giản thôi. Các bạn sẽ quấn một vòng quanh ngón tay để mình tạo vòng tròn ma thuật ạ. Các bạn lấy mũi và móc 4 mũi bính. 4 mũi bính này ạ. Tiếp đến thì các bạn sẽ móc 5 mũi kép vào cái vòng tròn ma thuật này. 1, 2, 3, 4, 5. 3 mũi bính. 1 mũi đơn vào cái mũi kép vừa móc. 5 mũi kép vào vòng tròn ma thuật. 1, 2, 3, 4, 5 ạ. Mình sẽ có tất cả là 10 mũi kép ở trên này. Các bạn sẽ móc 2 mũi bính, 1 mũi đơn vào vòng tròn ma thuật. Các bạn siết cái đầu dây ngắn này nhá, để cái vòng tròn ma thuật của mình nó sẽ bé lại. Này. Các bạn sẽ lấy cái đầu chỉ này ra phía vòng sau. Và buộc 2 đầu dây này lại để cố định. Sau đó thì các bạn sẽ giấu 2 cái đầu chỉ thừa này của mình đi nhá. Sau đó thì mình sẽ sử dụng keo nến và dán cái cánh hoa. Các bạn cũng có thể khâu tùy ý để mình tạo hình bông hoa như thế này. Sau đó thì các bạn có thể sử dụng nó để làm dây buộc tóc này, làm trang trí kẹp tóc này, trang trí váy hay trang trí mũ. Nói chung là cũng trang trí khá là nhiều thứ ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trắng My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.